cuối cùng là cái vấn đề về sự liên kết. Khác với Nhật Bản, khác với Trung Quốc, nền startup Việt Nam chúng tôi vẫn còn nằm rải rác và phân tán, chưa có một cái sự đoàn kết thống nhất cách mạnh mẽ. Điều này làm cho cái nguồn lực cũng như là cái cơ hội thành công của chúng tôi chưa được cao. So now I'm with Jerry, the founder of Comic One. I'm really happy to have you. He's going to speak in Vietnamese. All right, let's do this. Yeah. I'd like to first know about your background and how you ended up becoming like a startup. Yeah. Lời đầu tiên cho phép mình được cảm ơn người bạn ở phương xa đã đến Việt Nam và dành cho mình một cuộc phỏng vấn vô cùng thú vị. Và trước cái cuộc phỏng vấn này là chúng tôi đã có rất là nhiều cái sự chia sẻ và đồng cảm. Chúng tôi đều là những người trẻ và mong muốn rằng là cộng đồng startup ở Việt Nam, Nhật Bản cũng như là ở Mỹ sẽ phát triển và đồng hành cùng với nhau. Đó là lý do tại sao tôi đồng ý xuất hiện trong cuộc phỏng vấn này. Và người bạn này của tôi đã cho tôi một cái sự động viên khích lệ, mặc dù biết rằng con đường khởi nghiệp là vô cùng chông gai. Và tôi là Lê Hoàng Thạch, nhà sáng lập của Comic One. Đến với cuộc phỏng vấn ngày hôm nay, tôi xin được chia sẻ về ý tưởng và lý do tại sao tôi bắt đầu startup này. Tôi có một niềm đam mê truyện tranh rất là sâu sắc. Khi tôi còn nhỏ, tôi đã lớn lên với Son Goku, lớn lên với One Piece, lớn lên với rất là nhiều tác phẩm nổi tiếng. Và tất nhiên, đó là điều khích lệ tôi trở thành một người sáng lập và chọn lĩnh vực truyện tranh cũng như là lĩnh vực collectible là cái lĩnh vực mà tôi sẽ cống hiến đến cuối phần đời còn lại. Thông qua lời mời của người bạn này, tôi muốn chia sẻ với các bạn, những người đang ở Nhật Bản, rằng là ở Việt Nam chúng tôi rất yêu quý văn hóa, con người cũng như là phẩm chất đạo đức của người Nhật. Vì vậy tôi đã dùng những điều tôi học được từ các bạn để áp dụng vào startup của tôi. Và tôi hướng đến việc tạo ra một nền tảng giao dịch thẻ bài Pokemon và Sport Card ở thị trường Mỹ và Canada. Và tôi hy vọng trong một khoảng thời gian tới chúng tôi sẽ đến Nhật Bản và mở văn phòng ở đó. Also, I'd like to know how you know, because in Japan it's not very common to open up a office in Canada. So I really want to know about that story, like why you're actually looking into another country for an office. Yeah. Yeah. Khi một startup hình thành, nó phải tập trung giải quyết một vấn đề nào đó, và cái vấn đề đó nó phải đủ lớn để startup có khả năng scale. Nếu mà một cái startup ở Việt Nam với quy mô thị trường là hơn 100 triệu dân, nó không thể nào so sánh với một cái thị trường 300-500 triệu dân với cái market size là hàng chục tỷ, hàng trăm tỷ hoặc là 1.000 tỷ đô la. Vì vậy chúng tôi đã quyết định là mình sẽ chọn Bắc Mỹ, bao gồm là Mỹ và Canada, làm nơi mà chúng tôi sẽ bắt đầu cái startup của mình. Và Comic One sẽ là một cái startup Canada, và chúng tôi sẽ xây dựng cái kế hoạch cũng như là đội ngũ của mình ở đó trước. Sau đó trong quá trình phát triển, chúng tôi sẽ cân nhắc mở rộng thị trường ra châu Âu, và thị trường tiềm năng trong tương lai chúng tôi sẽ chọn đó là Nhật Bản. I really want to know the status quo, the current situation of the startup ecosystem in Vietnam. Yeah. So if you know good parts of being a startup here and also disadvantages. So the problems of startup ecosystem here in Vietnam. Yeah. That would be very nice. Yeah. Ở Việt Nam chúng tôi được dạy toán từ bé và chúng tôi rất mạnh về logic. Có nghĩa là khi mà bạn được dạy một điều gì đó trong suốt thời ấu thơ, đó sẽ là một cái kỹ năng mà sẽ mang lại cái lợi thế rất lớn cho bạn. Và như các bạn biết, toán học rất là quan trọng trong công nghệ. Và vì vậy Việt Nam có một cái thế hệ những người làm công nghệ rất là giỏi và rất là nổi tiếng ở trong khu vực. Và đây là lợi thế rất là lớn. Đồng thời chúng tôi có lợi thế về dân số trẻ. Điều này giúp cho chúng tôi có một cái lực lượng lao động rất là dồi dào. Kế đến là chúng tôi có một cái chính sách cởi mở của chính phủ. Đồng thời là chúng tôi có lợi thế về việc tiếp cận internet. Đó.
mọi thứ đều có thể được học từ internet, và đây là một trong những điều mà tôi tin rằng là bất kỳ quốc gia nào nếu tận dụng cũng sẽ giúp cho đất nước của mình phát triển. Bên cạnh những cái thuận lợi đó thì Việt Nam cũng có những bất lợi. Một trong những bất lợi lớn nhất của chúng tôi đó là cái tiếp cận về nguồn vốn, tiếp cận về những cái nguồn lực ở trên thế giới. Bởi vì Việt Nam tiếng Anh không phải là first language, cho nên chúng tôi cũng gặp cái vấn đề về việc mở rộng hợp tác quốc tế. Cái tiếp là cái quá trình mà chúng tôi xâm nhập vào thị trường toàn cầu. Bởi vì Việt Nam là một thị trường rất nhỏ, nếu mà muốn startup muốn phát triển lớn thì phải tiếp cận ra nước ngoài. Nhưng mà hiện tại cái điều đó chưa thật sự là một cái điều mà chúng tôi làm tốt. Cuối cùng là cái vấn đề về sự liên kết, khác với Nhật Bản, khác với Trung Quốc. Nền startup Việt Nam chúng tôi vẫn còn nằm rải rác và phân tán, chưa có một cái sự đoàn kết thống nhất cách mạnh mẽ. Điều này làm cho cái nguồn lực cũng như là cái cơ hội thành công của chúng tôi chưa được cao. So I think like many of the Japanese companies would be interested in coming to Vietnam. What's like a good way to, actually know people, like network with Yeah. people? Like I mean, I'm sure like networking isn't everything, but Yeah. it's definitely important when you're coming to another country. So like, what's a good way to actually meet startup-related people like investors or entrepreneurs and all that? Yeah. Làm sao để nhà đầu tư Nhật Bản hoặc là các đối tác Nhật Bản sẽ tìm thấy được cái cơ hội đầu tư hoặc là hợp tác ở Việt Nam, thì tôi cho là chúng ta hãy tổ chức những cái buổi gặp face to face giống như tôi và người bạn này. Chúng ta hãy ngồi xuống với nhau để thảo luận và đi tìm kiếm điểm chung, điểm giao nhau, đồng thời là chia sẻ cái nguồn lực hai bên đang có. Thì như vậy cái sự hợp tác nó sẽ rất là dễ dàng. Và khi mà chúng ta hiểu nhau rồi, cũng như là chúng ta tin tưởng nhau rồi, thì cái sự hợp tác nó sẽ được kéo dài hơn và mang được cái kết quả mỹ mãn hơn. Và cái hình thức mà tôi đề xuất các nhà đầu tư Nhật Bản hoặc là các đối tác Nhật Bản, nếu có quan tâm đến thị trường Việt Nam thì các bạn hãy đến đây gặp và xem cái con người cũng như là môi trường của chúng tôi, cũng như là thưởng thức thức ăn, cũng như là thưởng thức văn hóa của chúng tôi, và có một cái lòng tin rằng là thế hệ trẻ Việt Nam với sự hỗ trợ của các nhà đầu tư và đối tác Nhật Bản, chúng tôi sẽ phát triển lớn mạnh ở tầm vóc khu vực và trên thế giới. What about for like fundraising in Vietnam? Like, I think many companies actually create an entity in Singapore and they go fundraising for like another country too. Yeah. Like, how did you actually fundraise for your company, and what's a good way to fundraise in Vietnam? Yeah. I know there are like a lot of issues Yeah. there. Ở Việt Nam cái cách tiếp cận nguồn vốn là tương đối khó khăn. Thường một cái startup sẽ gọi vốn từ angel investor, là những người bạn bè, là những người đối tác, là những người khách hàng của mình trước tiên. Sau đó khi mà startup đã có một cái kết quả nào đó rồi, hoặc là một cái sự phát triển nào đó rồi, thì chúng tôi sẽ tiếp cận những cái VC capital. Nhưng khi tiếp cận cái VC capital thì cái tỷ lệ để close được deal nó cũng không cao, bởi vì thứ nhất là quy mô thị trường, thứ hai nữa là đội ngũ, thứ ba là những yếu tố khác. Điều này dẫn đến cái việc là các startup rất là khó đi vào được những cái vòng series đó. Và những cái người mà đầu tư vào Việt Nam nhiều nhất là Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Mỹ và châu Âu. Và những cái tổ chức này lại không có nhiều đại diện ở Việt Nam, cho nên là các startup ở Việt Nam sẽ phải liên hệ với họ, rồi thảo luận với nhau trong nhiều tháng trời để close được một deal. Vì vậy tôi tin tưởng rằng là nếu các nhà đầu tư Nhật Bản thường xuyên đến Việt Nam, thường xuyên gặp gỡ các startup, và chúng tôi có thể chia sẻ những cái cơ hội lẫn thử thách của chúng tôi cho các bạn, thì các bạn có thể giúp chúng tôi phát triển và đi được ra thế giới rất là dễ dàng. Okay, so I'd like to know more about Comic One. So what would be your strategy? Do you have any like KPIs for like the next Yes. few years? So you're moving to Canada and you're definitely going to target like a completely different market. Yep. You haven't seen. So like I'd like to know like what would your like KPI be? Yeah. For your product, and maybe you could elaborate more on like how you want to be like connected to Japan, and how you like at what timing you want to like bring it into Japan. Yeah. Okay.
Mục tiêu của Comic One trong năm 2024 sau khi mà chúng tôi ra mắt là 1 triệu user. Sau đó là năm 2025 là 10 triệu user và cứ tăng trưởng như vậy sau mỗi năm. Lý do tại sao chúng tôi đặt ra cái con số 1 triệu user đó là cái con số đầu tiên để chứng minh rằng là Comic One product market fit. Sau đó là cái 10 triệu user là chứng minh chúng tôi có khả năng tăng trưởng gấp 10 lần sau một năm. Đó là cái cơ sở đầu tiên và mục tiêu đầu tiên chúng tôi hướng tới. Và khi nào chúng tôi đến Nhật Bản, khi mà chúng tôi đã tự tin rằng là chúng tôi là một cái startup phát triển tốt, có cái nền móng vững chắc tại Mỹ và Canada và châu Âu, thì chúng tôi sẽ đến Nhật Bản với tất cả những cái sức mạnh, sự chuẩn bị và tinh thần của mình. Và giai đoạn hiện tại tôi rất là hy vọng một nhà đầu tư nào đó ở Nhật Bản sẽ nhìn thấy được cái tiềm năng cũng như là cái ưu thế của Comic One và đồng hành với chúng tôi vào cái giai đoạn rất là sớm này. Và tôi cũng hy vọng mình sẽ có cơ hội để đến Nhật Bản trong thời gian tới. Okay. So I guess you've been running Comic One for 3 years. Yes. 3 years, right? And you know you're in your development phase, and now you're going to Canada. I mean, like it's a huge risk, right? Yep. Like, for you. Like how do you feel? Like are you scared or anxious or like are you excited or? Để rời bỏ Việt Nam và đến Canada và xây dựng Comic One ở đó, đó là một cái quyết định rất là khó khăn của tôi. Tuy nhiên sau khi cân nhắc tất cả mọi yếu tố về market size, về môi trường, về nguồn lực mà chúng tôi sẽ huy động được, về cái cơ hội mà chúng tôi có thể thắng ở đó, thì không có lý do gì mà tôi không chọn cách ra đi. Tuy nhiên cái việc mà chúng tôi ra đi đó với sự chuẩn bị và với cái tâm thế sẵn sàng đón nhận những cái thử thách, và cái thử thách lớn nhất của chúng tôi là làm sao để sống sót, tồn tại trong cái giai đoạn đầu tiên của quá trình khởi nghiệp ở đó. Tuy nhiên với những cái điều mà chúng tôi đã nghiên cứu, những gì mà chúng tôi đã chuẩn bị, cũng như là những gì mà chúng tôi đã cam kết với nhau, thì những cái khó khăn mà chúng tôi sẽ đối mặt ở Canada dường như là vô nghĩa, và chúng tôi sẽ vượt qua hết tất cả để giành cái cơ hội chiến thắng ở đó. Okay. How would you want to be connected with with my Japanese community? Yeah. And Tôi sẽ vô cùng biết ơn nếu ai đó xem được video này và cảm thấy những điều tôi làm là ý nghĩa và thú vị, và có thể cho tôi cơ hội được sang Nhật Bản trong một cuộc viếng thăm và trò chuyện trực tiếp. Tôi sẽ vô cùng biết ơn và vô cùng hạnh phúc. Okay, so if Comic One have a chance to go into the Japan market, I will need your help because there are a lot of difficult things will await for it. So I believe if you guys can give Comic one hand, and we will go into Japan and we'll be the leading platform for collectible in the near future. well, thank you so much. It was great having you, man. Yeah. Thank you. Thank you, man. Yeah.